Chào bạn, đến đi kênh Bé Mai Vlog. Ba chị em mình sẽ đi hái xoài và lắc mắm đường nha các bạn. Thì sau khi mình hái xoài xong mình sẽ đi tham quan cảnh ở quê mình có gì nha các bạn. Giờ thì tụi mình sẽ bắt đầu đi nha các bạn. Let's go. Này mày có gỗ thì cũng không cất mày. Lỡ tay mày ơi. Phú sẽ hái xoài nha các bạn. Ê, bẻ trái nào mà nó vàng đầu á, bên kia vàng đầu. Bên kia. Bây giờ Phú sẽ móc nha các bạn. Khá là nhiều xoài nha các bạn ơi. Cô ơi, có cây gỗ. Rồi móc đi. Đây các bạn có thể thấy không? Có thể thấy là một cái xoài đây nha. Đây. Rồi Phú đâu các bạn? Đó, đang móc cái xoài đó. Rồi rớt rồi. Các bạn thấy gì đây không các bạn? Đây là người tạo ra cái chuyện này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ rửa xoài nha các bạn ơi. Đó. Trong đây thì nó hơi khó lấy nha bạn, mình chọn mà giống như nhào đầu vô đây luôn á. Oh shit. Rồi xong nhé bạn. Để mà có món xoài chấm mắm đường thì mình phải làm nước mắm đường nha các bạn. Các bạn nghe tên nước mắm đường chắc các bạn cũng biết cách làm nha các bạn. Đó, đầu tiên phải có nước mắm nha. Đây, phải có đường. Vào là thôi. Nước mắm này hơi thấm là mình để một ít thôi nha các bạn. Mình bỏ hơi nhiều đường xíu. Đây. Mình làm cho nó sệt thì nó ngon nha các bạn. Nếu như mà các bạn muốn thêm cay thì các bạn bỏ thêm miếng bột ớt vô nha. Đây, bột ớt. Mình sẽ bỏ thêm miếng bột ớt nha. Bây giờ mình sẽ quậy lên. Nếu như mà các bạn thấy nó chưa sệt lắm thì các bạn bỏ thêm tí đường nữa. Đây. Không, mình nghĩ mình bỏ thêm đường nha các bạn, chứ mình thấy nó mặn rồi đó, từ nãy mình bỏ hơi nhiều nước mắm xíu. Đây. Chứ là lố đường nha các bạn, không sao cả. Lên. Rồi đặt lắm rồi các bạn ơi. Nè. Rồi trong thời gian đợi cho nó tan ra thì mình sẽ đi xắt xoài nha các bạn. Đây mình sẽ làm là xắt mấy trái xoài này ra nha các bạn. Mình sẽ xắt xoài nha các bạn. Thì các bạn thấy không? Xoài nó hơi bị ấy luôn. Trong một hồi xắt thì mình được bao nhiêu đây nè các bạn. Cái này thì ai ăn chấm bự thì sẽ chấm bự, còn mình bây giờ mình sẽ đi bào sợi. Bào từ trái này ra luôn. Mình sẽ xắt một trái mới để bào ra nha. Một hồi gọt đó, với lại làm một chiếc mắm đường thì được thành quả nha các bạn. Mắm thúi. Rất là ngon luôn. Các bạn trước đi. Phải bạn. Thấy sao? Ngon. Rồi Phú mỗi bạn đi. Mỗi bạn miếng các bạn. Ngon rồi. Mình với bạn, mình mời các bạn một miếng nha. Chấm vào nước mắm đường. Mời các bạn ăn nha. Xoài thì ngọt, nước mắm đường thì ngọt mặn nha các bạn. Ngon.
Bây giờ thì ba chị em mình sẽ bút quang xoài nha các bạn ơi. Rồi. Ăn mấy bữa mới ngon các bạn nè. Ngon. Thấy tầm luôn. Thấy chưa, cơm lạng xài như vậy ngon. Sau một hồi ăn thì chả còn cái gì để ăn. Sau khi ăn mình hồi nãy mình cũng có nói với các bạn mình đi tham quan cảnh ở quê mình. Bây giờ mình sẽ đi nha các bạn. Let's go. Bây giờ sẽ đi nha các bạn. Đây có đồng minh mình nha. 3 con chó. Đây là con chó thứ 4, con chó thứ 5. Chó thứ 6. Giờ tụi mình đi đây. Bạn cho mình cầm các bạn. Rồi sao nữa? Ở gần nhà mình thì trồng dừa rất là nhiều nha các bạn. Các bạn thấy trái dừa khô không? Đây. Đó. Cha mình có nuôi con chích nè bạn. Đây, phát mới bẻ trái chùm ruột. Tao ăn bánh với mày. Đụng. Ê, hiện tượng lạ nha bạn. Uống trắng. Chích ăn bánh. Ruột đó. Chớ thử chùm ruột phút. Đúng không nào? Chùm ruột thôi con. Chích ăn bánh các bạn. Chích ăn bánh gạo nha các bạn. Đây cha mình có nuôi cái con gì mà mình không biết nữa bạn. Bồ cu nha các bạn. Cha em nuôi 2 con nữa các bạn ơi. Mình còn trồng cây chùm ruột nghe bạn, mấy bạn thấy cái trái không? Đó. Một hồi đi tham quan cảnh quê mình thì họ hết còn gì để review các bạn ơi. Để bữa nào mình sẽ quay tiếp cho bạn coi nha. Thì bạn ơi, clip đến đây cũng khá là dài rồi. Thì các bạn muốn tụi mình làm clip gì thì các bạn hãy comment xuống dưới nha các bạn. Rồi tụi mình sẽ làm theo yêu cầu các bạn nha. Bye bye bạn. Bye bye.